giới thiệu là máy cắt cỏ là Motokawa, động cơ Honda. Và đây là động cơ 4 thì, bình xăng, nhớt, gió. Này, này. Rồi giờ lắp cành vô đi. Miếng để mình bắt cái dây đeo vai.
kiếm lại cái chùa Thiên Phụ luôn. Cái này là dây ga thì mình tháo cái gió ra. Còn nghe tiếng rồi đó. tiếng đó là của ông Hải á. Dạ. Đúng hồi đi ra đâu số. Cho nên công ty cho nên là giờ đó còn được. Đây khóa xích lại. Đó, nói 3 giờ 5 giờ rưỡi đó cũng như thao 3 giờ rưỡi 5 giờ có người đến sửa máy Lên ga. Này dây mát mình mà bắt vô con ốc nào cũng được, con ốc này cũng được, hoặc là khỏi bắt cũng được, con ốc này cũng được này. Bóc từ trên xuống thì bản ốc hơi nó bị khó. Nó có một cái bát nữa. Cái này ranh ngược. Bạn hay bị lộn cái này ghê luôn đó. Mình vẫn theo kiểu cận quan này. Tắt mở máy, mở máy, tắt máy, mở. Trước khi khởi động máy là phải mở công tắc lên. Có 208. 208 mà trong khi đó cái đồng hồ điện tử của em nó là 220 lần hoàng. Kỳ vậy ta, nó chỉnh qua chỉnh cái hồi chỉnh tiền vòng á thì nó qua cái chỗ ampere. Nó nhắm mà. Nó có một cái công ty